và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Không phải gặp để mà tìm một đối tượng nên là cũng không có một cái gì gọi là điểm nhấn hết. Em gặp người phụ nữ này thì thấy cũng không có ấn tượng lắm. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, mời hai em giới thiệu về mình. Xin chào tất cả các anh chị. Tôi tên là Trần Thanh Toàn, năm nay thì 33 tuổi 33 tuổi và hiện tại sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Công việc của Toàn là gì? Và nghề nghiệp của em đó là chuyên viên bên lĩnh vực dinh dưỡng á. Lĩnh vực dinh dưỡng vậy thì nhìn mình coi là mình như vậy là nó vừa chưa? Chuẩn thước đo chưa? Anh đứng thẳng lên. Tương đối chuẩn rồi, nhưng nếu có thể thì giảm một tỷ lệ mỡ bụng nữa. Tôi biết rồi. Tôi biết rồi. Tôi không dám hỏi. Tôi sẽ hỏi đề này. Rồi, còn em? Em xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận. Em tên là Tăng Thị Hiến, 33 tuổi và hiện đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Và nghề nghiệp của em là giảng viên về mỹ phẩm. Tưởng đâu là giảng viên về chuyên gia dinh dưỡng nữa. Rồi, Toàn với Hiến là gặp nhau trong trường hợp nào? Dạ, lần đầu tiên là gặp ở quán cà phê anh. Được một người em giới thiệu là anh này giỏi về kinh doanh, rất là đam mê làm ăn. Nói chung là được giới thiệu là anh này là người có chí thú làm ăn. Và khi gặp thì em không có ấn tượng gì hết á. Tại vì lúc đó anh ốm, đen, rồi tóc thì hơi bù xù một chút. Rồi quần áo thì thấy hơi xốc xếch, giày thì thấy hơi lê lết một chút. Ủa, lúc đó là cách đây bao nhiêu lâu rồi? Dạ, cũng khoảng 7 năm. Lúc đó là em đã làm bên dinh dưỡng cho Toàn? Dạ chưa. Dạ, lúc đó là em kinh doanh. Vậy? Vậy thì em nhìn cái hình thức bề ngoài là thấy là không có được trên trung bình rồi đúng không? Dạ, nói chung là cũng không phải gặp để mà tìm một đối tượng nên là cũng không có một cái gì gọi là điểm nhấn hết. Không có một. Còn Toàn gặp Hiến như thế nào? Trong mắt của em không có ấn tượng đối với người phụ nữ này. Tại vì lúc đó em mới chia tay bạn gái, thì trong đầu của em cũng không có ý tưởng hay là suy nghĩ điều gì đối với phụ nữ nhiều. Nên là lúc thời điểm đó em gặp người phụ nữ này thì thấy cũng không có ấn tượng lắm. Chỉ là tiếp xúc, giao tiếp, xã giao thôi. Có nghĩa là hai người gặp nhau á, với một thái độ hết sức là lãnh đạm thờ ơ, coi như biết nhau vậy thôi. Dạ. Đúng không? Dạ. Thì lý do tại sao mà hai người lại có thể đến được với nhau? Khoảng gần 1 năm sau đó, lúc đó là ông xã em là bắt đầu nghiên cứu về dinh dưỡng. Thì em nhờ đến để chăm sóc sức khỏe cho mẹ em. Dạ. Và giống như là đây là một cái mối lương duyên, em nghĩ vậy. Tại vì hình ảnh của người này thì không phải hình mẫu ở trong đầu của em về một người chồng. Nhưng mà sau cái cuộc gặp trò chuyện với mẹ em thì em cũng không biết là cái chuyên gia dinh dưỡng này nói cái gì. Nhưng mà khi về thì mẹ em nói là mẹ thấy cái người đó được đó, dễ thương đó, mà giỏi giang nữa, rồi thấy nói chuyện đâu cũng lễ phép, vậy sao không chịu. Là do tác động của mẹ. Tại vì lúc đó gia đình em rất là hối em là lập gia đình đi. Nhưng mà mình cũng mới vừa chia tay bạn trai được khoảng thời gian ngắn nên là giờ mình cũng chưa có cái đối tượng mới. Rồi về phía em thì sao? Em đến nhà em chăm sóc cho bác đúng không? Dạ. Thì là em chắc chắn là em sẽ phải gặp mặt cô này thường xuyên rồi. Dạ, cũng tiếp xúc nhưng mà không thường xuyên. Khi đó thì em chỉ có nhận một cú điện thoại thì của Hiến, lúc đó em gọi bằng chị. Tại vì trong mắt của em thì em thấy hơi cứng rủi chút xíu nên em gọi bằng chị. Thì lúc thời điểm đó thì Hiến điện cho em thì nói là có việc á, là cần nhờ anh giúp đỡ. Thì em nói là có chuyện gì thì chị cứ nói. Thì nó hẹn ra uống nước mía. Thì lúc vừa hẹn ra uống nước mía, lúc đó em vẫn gọi bằng chị. Thì bà xã em mới thuyết phục em là kêu em gọi bằng tên đi. Thì sau đó bà xã em mới nói đó là có chuyện nhờ anh giúp đỡ, hãy cưới em đi. Trời ơi, sao quyền ảo vậy? Nghe bất ngờ. Dạ, bất ngờ. Lúc đó em có cú sốc rất lớn. Tại vì ấn tượng em đối với người phụ nữ này cũng không có. Nhưng rồi mà sau đó thì sao? Không, mình hơi bất ngờ ở chỗ Hiến là sao lại là em lại đề nghị một cái việc mà nó quá lớn như vậy. Em thấy nó giống như một lời cầu hôn vậy đó anh. Trên đường đi em có suy nghĩ là em sẽ ghé một cái shop hoa nào đó, em sẽ mua một bông hoa nữa. Nhưng mà em thấy vậy nó xoến quá nên là thôi, là nói không thôi. Vậy đó hả? Ủa, Mình bất ngờ thì quá. mình đứng Chị rất là bất ngờ luôn. Anh có thể là bất đưa vào ngờ kịch đi. đó, có thể là đưa vào kịch bản mà. Là cái gì đó? Huyện Sương Mù. Huyện Sương Mù. Ok, cái chuyện đó chuyện riêng. Ok.
Hơi bất ngờ. Dạ, lúc đó em bất ngờ thì bắt đầu em mới hỏi là lý do tại sao mà Hiến muốn Toàn làm chồng của Hiến. Thì cô gái này trả lời một số cái trả lời mà chạm tới cái trái tim của rồi em. ví dụ Người phụ nữ này nói câu đó là em cảm nhận anh là có đạo đức, rồi lại có muốn phấn đấu trong cuộc sống rồi đó. Thì vừa nghe xong từ đạo đức thì thấy hình như có người nhận ra mình. Thì sau này em mới biết là vợ em được huấn luyện chốt sale rất là hay. Em đang suy nghĩ thì bà xã em mới nói là gì, cho anh 7 ngày để suy nghĩ. Thì sau đó thì em suy nghĩ 3 ngày thì em quyết định em điện thoại, em nói là được rồi để anh cưới em. Nói là tôi ngồi đây tôi gặp biết bao nhiêu cặp vợ chồng rồi. Dạ. Nhưng mà hầu hết các cặp vợ chồng họ đi đến hôn nhân là xuất phát từ cái việc họ yêu, hay là họ có một cái quá trình họ phải tìm hiểu rồi nó đến được với nhau và cưới với nhau. Mà đây là lần đầu tiên không hề yêu nhau, đúng không? Dạ. Nhưng mà lại là một cái sự quyết định nó là táo bạo như vậy. 3 ngày là quyết định. Dạ. Anh đồng ý cưới cái em. giây phút đó thì em cũng mới vừa chia tay bạn gái quen 6 năm. Thì em thấy việc yêu đương nữa thì hình như nó cũng không có thời gian. không, nhưng mà chị thích cái chi tiết của vợ chồng em như vậy nè. Vợ thì nhận ra được rằng chồng mình là người có đạo đức, còn chồng á thì cảm nhận được là có người nhận diện ra mình, tức là cái đạo đức của mình. Mà cái đó là cái cơ bản nhất. Có nghĩa là thực ra họ yêu đương cũng chỉ để tìm hiểu được một cái cội nguồn nhất mà phù hợp với mình. Thì là tụi em đã nhận ra liền rồi. Rồi sau này là thú vị hơn nữa là vợ em lại là người sale rất là giỏi, cho nên là mọi chuyện diễn ra rất nhanh và rất bền chặt. Anh chị biết không, lúc mà em nói cái câu đó xong đó là trong lòng em thấy ngại lắm. Giống như là mình không biết ông này ổng có suy nghĩ là mình đang có bầu với ai đó, mình nhờ ổng gánh giùm không, đang sợ như vậy đó. Nhưng mà thật sự là lúc đó là chỉ muốn cưới chồng thôi. Nhưng mà chồng em nhận diện ra cái điều đó liền mà. Thì nền tảng cơ bản là chồng em là người có đạo đức, thành ra là anh nghĩ là ai cũng như vậy, không có lừa gạt mình, không có dối gạt mình. Rồi sau đó bao lâu thì bắt đầu mới tiến hành đám cưới? Khi đó thì tụi em á, là tiến hành á, là sống thử với nhau. Để tập cho nó hợp với nhau á chị. Em đi chăm sóc sức khỏe nhiều, em thấy hạnh phúc gia đình bị đe dọa khi tình dục có vấn đề. Nên là em muốn cải thiện cái đó trước khi cưới nhau. Đó có nghĩa là tụi em phải thực sự thuộc về nhau, thực sự hòa hợp với nhau về mọi phương diện, đúng không? Đó thì giờ có hợp không? Dạ thì 3 đứa con. Em cũng không biết hợp không. Không biết nó hợp hay không mà 3 đứa con rồi đó. Dạ. Bây giờ là em đang... Dạ bé thứ ba được 2 tháng tuổi đó. 2 tháng. Dạ là đứa thứ 3. Đứa đó là đứa thứ 3. Rồi vậy là tin tưởng em rồi đó. Tại vì đứa thứ 3 mới 2 tháng mà vậy là quá ngon rồi. Sau đây chị em mình gặp riêng nha. Gặp tôi nữa nghe. Cứ thử cái này trước đi rồi tới tôi nha. Dạ. Rồi như vậy là tụi em lấy nhau được bao lâu rồi ta? Dạ gần 5 năm anh. Rồi bây giờ vậy nè, tụi em đã sống thử như vậy rồi, tức là những cái về mặt mà bên ngoài đi, về mặt thực thể này đi, đó là nó phù hợp rồi, cho nên thành có 3 đứa con rồi. Nhưng mà về mặt suy nghĩ á, thì tụi em có giống như là cái hòa hợp kia không? Tức là suy nghĩ tụi em có hòa hợp nhau? Cái thời điểm mới ở chung với nhau thì nó thật ra tư tưởng nó hơi khác nhau. Đúng rồi. Dạ, giai đoạn đó em cũng bị sốc lớn trong cái cuộc sống. Khác nhau về điều gì? Về tư duy, về cái cách nghĩ. Cụ thể nó là cái gì? Em thì tính em thì thích người khác khích lệ mình. Có nghĩa là người ta khích lệ mình thì nó sẽ, cuộc sống em sẽ tốt mình sẽ hơn. có động lực hơn. Dạ, thì bà xã em có những giây phút em đi giảng dạy thì vợ em ngồi bên dưới. Thì có những lúc em về em hỏi vợ em là cảm nhận về cái buổi đó sao, đóng góp cho em. Thì em nhận rất là nhiều lần thì tất cả là đóng góp, không có khích lệ. Nên em cảm thấy nó chỉ có phê bình thôi chứ phê mà bình không thôi, có... chứ Bây giờ nó quỳnh tẹt là có bị chê không? chê. Còn Hiến thì sao? Dạ lúc đầu á mình ở nhà trọ có một mình nè, thì nó hơi cô đơn, mình nghĩ là có chồng thì sẽ vui hơn, rồi sẽ được cùng với nhau làm những công việc này nọ, suy nghĩ vậy. Nhưng mà khi có chồng về cái mình thấy mình giống như ô xin vậy anh. Lúc đó là em đã đi làm chưa? Dạ em cũng đi làm. Nhưng mà em vừa phải đi làm việc của em và ở nhà em vẫn phải coi sóc nhà cửa, dạ, con cái. Dạ. Và tự do em cảm thấy mình giống như ô xin vậy đó. Dạ. Và chính vì vậy mà em không thèm khích lệ chồng, mà em cố tình em tìm cách em chê bai cho đỡ thấy ghét, đúng không? Dạ không, cái đó là tính cách của em như vậy. Phong cách của em có nghĩa không là khích lệ. Là vợ chồng cái nào tốt là ok, không cần phải nói nữa, cái nào chưa tốt góp ý để phát triển tốt hơn. Nhưng mà em thấy chồng em tốt không?
Tốt nhiều không trong tất cả những cái dạ lần... nhiều cái tốt lắm chị, nhưng mà còn những cái nhỏ nhỏ nó chưa tốt đó, cái em góp ý những cái nhỏ đó mà em không hề ngợi khen những cái tốt. Dạ, mà em đúng chỉ rồi. có moi những cái mà chưa tốt ra để mà em đúng rồi. cho Dạ. chồng em nghe. Đó là một cái khác nhau đúng không? Dạ. Nhưng có khi nào mà em bị sốc bởi anh này không? Nói chung là cũng sốc nhiều lắm anh. Giống như là hai vợ chồng đi làm về mệt, rất là mệt luôn. Nhưng mà lúc thời điểm đó là giặt đồ bằng tay á anh. Về cái anh đọc sách. Cái xong cái mình đi giặt đồ, cái ảnh đọc sách. Cái nói anh thôi vậy anh đọc đi, chừng nào em giặt xong anh ra phơi phụ em nha. Cái em giặt đồ xong cái nhìn lại ảnh ngủ rồi. Cái lúc đó em hụt hẫng vô cùng luôn. Tức là anh vừa thích đọc sách mà vừa thích ngủ. Dạ đúng rồi chị. Dạ. Cái ảnh ngủ luôn vậy đó. Cái xong cái bắt đầu em phơi đồ, rồi bắt đầu em khóc tới lúc phơi đồ xong vô ngủ. Cái em khóc hoài em không ngủ được. Em khóc chừng nào ảnh thức dậy em mới thôi khóc. Dạ. Nhưng mà còn cái nào mà sốc hơn cái đó nữa không? Dạ. Như có cái nào anh bỏ em mới đi xa không? Nói chung là cũng tập cho em thích nghi dần anh. Giống như ban đầu em mới về á là ảnh đi 3 ngày. Cái ảnh thấy em quen rồi ảnh tăng lên 5 ngày. Cái vài bữa em quen ảnh tăng lên 7 ngày. Cái ảnh lên 10 ngày. Cái 15 ngày. Cái ảnh điền tháng luôn. Rồi những lúc đó em làm gì? Em cũng không biết là ai mách bảo em cũng không biết gì sao nữa. Cái mỗi ngày em đi lên thắp nhang bàn thờ, cái em mét ba chồng em. Tâm sự với ba chồng. Thắp nhang xong rồi tâm sự với ba chồng. Cái em đứng đó, cái em thắp nhang, cái em nói, cái em khóc. Em kể hết gì đó. Giống như hai vợ chồng cãi nhau cũng vậy. Cái em lên đứng thắp nhang, em kể hết. Cái xong cái em hết khóc, em đi xuống. Em sau mỗi lần tâm sự với ba xong, thắp nhang ba xong, chồng có thay đổi được miếng nào không? Thời điểm đó thì em không để ý liền chị. Nhưng mà sau một khoảng thời gian thì em thấy có sự thay đổi lớn. Nhưng mà em đi đâu vậy? Gia đình của em, cảnh sống gia đình hạnh phúc gia đình đó, từ nhỏ nó kém lắm. Em chứng kiến nhiều cái cảnh mà nó không phù hợp giữa ba mẹ em. Nên em có một cái kỳ vọng là làm sao cho gia đình của em nó hạnh phúc. Thì khi về mà cuộc sống không hạnh phúc thì em cảm thấy hình như mình nó chưa đủ cái sự tư duy về trải nghiệm á. Thì em tham gia những cái khóa học. Em thường lâu lâu em cũng có đi nước ngoài em học về hạnh phúc gia đình. Thì thay vì em chọn giải pháp là thay đổi bà xã của mình hay thay đổi cái gì đó, thì em đi chọn cái cách học tập để thay đổi bản thân mình. Thì về lại thì em thấy là thay vì thay đổi cái gì đó thì thay đổi bản thân mình tốt hơn, là nó đúng hơn. Chị hỏi vợ nè, cái thời điểm đó đó em có hiểu được là chồng em làm cái việc như chồng em vừa nói không? Dạ lúc thời điểm đó thì em cũng chưa hiểu đâu. Nhưng mà thật sự là buồn, bởi vì là chồng hay đi bỏ mình ở nhà một mình thôi. Rồi chị hiểu rồi. Nhưng mà những cái thời gian đó có khi nào em cảm thấy rằng em bị lung lay không? Không còn cái niềm tin đối với chồng của mình nữa? Dạ không. Mẫu người của em á là mẫu người hơi cổ một chút. Có nghĩa là có chồng là sẽ đi theo chồng. Nên em hay nói vui với ông xã em á là em bây giờ sống làm dâu nhà họ Trần và chết thì làm ma nhà họ Trần. Em hay nói vui như vậy. Nhưng mà tụi em rơi vào tình trạng đó trong bao nhiêu lâu? Bây giờ là 5 năm đám cưới rồi nè. Chắc cũng khoảng cỡ năm mấy 2 năm đầu tiên. Dạ. Năm mấy 2 năm đầu tiên sau bé lấy nhau. Dạ. Thì có nghĩa là gần 2 năm trời tụi em rơi vào cái tình trạng như vậy. Mà lúc đó là vợ chồng còn quá son đúng không? Mà chưa có con mà để vợ ở nhà một mình trong vòng có khi cả tháng như vậy á, thì cũng rất là may mắn cho em á, là em gặp cái cô vợ cổ hủ. Chứ còn nếu mà vợ hiện đại chút xíu là em mất vợ rồi. Đó, em chưa kịp thay đổi bản thân thì em đã mất vợ rồi. Có bao giờ hối hận gì mình đã kết hôn sớm quá không? Thực chất thì lúc đó em chưa nghĩ em có vợ. Nhưng mà khi nghe vợ em muốn hỏi cưới em thì em nghĩ người phụ nữ này chấp nhận được cái cảnh sống sau này. Thì tại vì em mục tiêu phấn đấu của em trong cái công việc rất cao. Dĩ nhiên thì cũng lo cuộc sống gia đình. Thì sau này em mới học tập nhiều thì em mới hiểu được cái đạo lý đó là kinh doanh gia đình nó quan trọng hơn kinh doanh bên ngoài. Thì sau này em bắt đầu có sự thay đổi. Kinh doanh gia đình là gì? Có nghĩa là làm cho cuộc sống mình hạnh phúc, con cái ngoan ngoãn, gia đình yêu thương thì sự nghiệp của mình chắc chắn sẽ thành công. Đó. Hay á. Thôi giờ qua cái phần mà hôn nhân đi. Đúng rồi, bây giờ tới cái phần kinh doanh gia đình đi nha. Bây giờ sao? Em thấy rằng là sự kinh doanh của em nó hoàn hảo không? Tức là em cưới một cô vợ hoàn hảo, không có tật xấu gì không? Dạ thì em thì từ nhỏ em được giáo dục là khách đến với nhà mình làm cho mình giàu có. Em được giáo dục cái đó. Nên mà khi mà vợ em về cưới về thì khách khứa lại nhà thường xuyên thì vợ em khó chịu. Thì em cũng không hài lòng về cái tánh đó. Thì nên em cũng làm cho vợ em cũng nhức đầu lắm. Đó là em thường hay mời khách về nhà chơi. Có những lúc là ở 3-4 ngày tới 5-7 ngày để cho vợ em thay đổi dần. Thì em nghĩ là tới nay 3-4 năm thì cũng thay đổi.
Có nghĩa là bây giờ là khách tới là vui vẻ rồi. Dạ. Có nghĩa trước đây thì có cái tật đó, Dạ. nhưng mà bây giờ là hết. Dạ Rồi hết. sao nữa? Em cũng không có đòi hỏi gì nhiều, nhưng em thấy vợ em vậy là tốt lắm. Vợ là số 1 rồi ha. Hiến, Toàn thì sao? Em giống như là một cái dụng cụ để cho ảnh cải thiện ngứa răng đó anh. Dạ. Ảnh hay cắn hả? Dạ đúng anh. Ảnh cắn em trường kỳ kháng chiến luôn. Hèn gì cái hàm răng của ông kìa thấy ghét không? Dạ. nhưng mà lúc mà vợ chồng nằm ôm nhau hay là giỡn hay là gì đó cắn thì thấy bình thường. Cái có lúc mình đang đứng rửa chén vậy lại ôm cắn một cái thiệt là đau vậy đó. Nhiều khi ngứa núi em. Dạ chắc vậy Dạ đó. em từ nhỏ em bị cái đó. Thích cắn lắm hả? Sau này em cải thiện mới hết, chứ hồi đó là bạn thân của em là tất cả đều bị em cắn hết. Rồi có cắn con không? Dạ con thì không dám cắn. Con của em nó có giống em không? Nó có thích cắn không? Có một đứa con trai nó giống em. Rồi sao? Bé đầu tiên được khoảng hơn tuổi đó là lúc đó bé cắn em. Cái xong cái ông xã cắn em nữa, cái hai người cắn cùng một chỗ anh. Cái em khóc. Nhưng mà riết bị cắn rồi ghiền phải không? Dạ không, đau lắm anh. Cắn Bây giờ nhẹ có nhẹ mong mới muốn thay ghiền. đổi cái đó không? Bây giờ hết rồi chị. Bây Bây giờ em mong muốn chồng em thay đổi gì? Chồng em có cái tính dễ thương á, là xỉa răng xong rồi cái nằm ngủ luôn á. Lúc mà em dọn dẹp phòng á là xung quanh đó Tâm xỉa răng nhiều vậy đó. Mà bây giờ có con nhiều quá đó nên là em chỉ mong muốn chồng em duy nhất cái đó là xỉa răng xong đi dục rồi hả ngủ lên. Rồi chị thấy vậy nè, bạn chồng của em á là một người có nhiều những cái tư duy rất là đặc biệt. Hôm nay á, bản thân khi mà nghe bạn chồng nói chuyện á, chị cũng thấy rút ra được rất nhiều những cái bản thân mình cũng cần phải thay đổi. Ví dụ như cái chuyện mà khách đến nhà, thực sự mà nói cái bà vợ nào bà cũng có cái bệnh đó trơn á. Không phải là mình ích kỷ gì, nhưng mà tại vì mình mệt lắm, dọn dẹp xong mệt đúng không? Nhiều khi mình mệt mình vẫn phải cười nói, mình vẫn phải mời chào, rồi sau đó dọn dẹp nên mình bị mệt thôi. Chứ còn mình yêu chồng là mình phải quý bạn của chồng rồi, cái đó là chắc chắn rồi. Nhưng mà đây nghe chồng em nói là chị cũng phải thay đổi cái tư duy đó. Đó, rồi là cái kinh doanh gia đình là chị rất là thích. Cái đó là cái mà có khi cả một đời không làm được cái điều đó, và phải phấn đấu cả đời để làm cái điều đó. Cho nên là ngày hôm nay thay vì phải khuyên tụi em mà chị phải rất cảm ơn vợ chồng em đã mang đến những cái kinh nghiệm rất là hay cho bản thân tụi chị cũng như là chương trình và quý vị khán giả đang xem. Cảm ơn tụi em rất nhiều. Cảm ơn Toàn. Rồi, cảm ơn hai em. Sao mày không chịu quen ai đi? Cô dâu đã chuẩn bị sẵn rồi mà chưa có chú rể thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ gặp gỡ tiếp một cặp vợ chồng để xem họ mang đến những câu chuyện thú vị gì đây. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Rồi, chào hai em. Chào chị Hồng Vân và anh Chào chị Thuận Hồng và Vân. khán giả. Chào chị. Dạ em tên là Nguyễn Văn Dương. Em làm nhân viên kinh doanh. Năm nay em 33 tuổi. Thế còn em, cô dâu màu tím? Dạ em tên là Phù Kim Thúy. Em năm nay 30 tuổi là nhân viên văn phòng. 30 tuổi. Bạn này là 32. Dạ. Thế hai bạn thì lần đầu tiên gặp nhau như thế nào? Bạn thân của em á thì một cô thì đã vừa mới cưới chồng và một cô thì chuẩn bị cưới chồng. Em thì vẫn còn ở không. Thì hai đứa nó mới nói là sao mày không chịu quen ai đi, sao mày kén chọn quá. Em mới nói là có kén chọn gì đâu, cô dâu đã chuẩn bị sẵn rồi mà chưa có chú rể thôi. Thì nó mới nói là nếu vậy thôi để tao tìm chú rể cho mày. Thì em mới nói là thì mày cứ tìm đi, được thì cưới luôn chứ không có quen lâu nữa. Cái nó mới nói là thôi được rồi để nó về nó kiếm. Thì qua mấy bữa sau nó mới nhắn tin cho em có anh này mới vô công ty, hơi lớn tuổi rồi, chắc cũng đâu sinh năm 79 80 gì đó. Thì em mới nói là cả tuổi tác không thành vấn đề, nói chung là hợp nhau thì quen thôi. Thì lúc đó mới hẹn nhau ra uống cà phê để giới thiệu. Thì lúc ra uống cà phê á, thì em ngồi em chờ 1 tiếng đồng hồ chưa thấy mặt. Bắt đầu em nổi điên, em chửi, em rủa trong bụng. Em mới nói là con trai gì đâu mà chảnh chẹ. Tác phong lề mề. Dạ đúng rồi. Hẹn bạn gái ra uống cà phê mà lần đầu tiên gặp mặt nữa mà cho bạn gái chờ đợi như vậy, em không có thích rồi đó. Nhưng mà nghĩ là đồng nghiệp của bạn thân mình cho nên là thôi gặp cho vui. Tới chừng mà bạn tiếng em... sau tới. Đúng rồi, nhưng mà 1 tiếng sau tới là tại bạn em nó tới, còn anh này là anh tới cũng trước đó 1 tiếng rồi, nhưng mà hai đứa không biết biết gặp nhau. Trời ơi, kể một câu chuyện rất là dài. Người ta mà kể chứ đúng Kể một rồi câu vậy chuyện đó. rất dài. Tôi tưởng là anh này em xuất hiện 1 tiếng sau này em xuất hiện mà lộn guốc con quánh rồi không? La bạn này rồi. Ai về hai người là cái câu chuyện nó đơn giản lắm, giống như hai người Dạ đúng rồi, nhưng không mà mặt nhau, cái người này ngồi kế bên, Lương là kế bên này, cuối cùng Lỗi hai của bà người. Mai. Đúng rồi, đó là này. Hai người không biết mặt nhau. Đó. Nhưng mà rồi sao lúc mà gặp nhau Ủa thì mà- thích liền không? Dạ không.
Không hả? Chờ 1 tiếng đồng hồ mà gặp nhau là không thích liền luôn? Dạ đúng rồi, không thích, tại không ấn tượng gì hết trơn trọi gì. Không ấn tượng gì luôn hả? Dạ, tại vì gặp nhau lần đầu tiên là bị chửi xối xả rồi, xong mình ấn tượng nổi. Bạn này á thì bị chửi quá anh không ấn tượng, nhưng mà em có ấn tượng không? Dạ không, tại vì trong bụng đang rất là bực mình cho nên là cũng không có ấn tượng gì hết á. Nhưng mà hai người đã không có ấn tượng tốt gì về nhau, Cuối cùng cũng vậy đâm thì đầu sao vô yêu mà lại tha. dính? Em cũng biết lý do tại sao nữa mà em đi xin số điện thoại chị, thấy chưa? em nhắn Là cho cái lúc người đó được. là xin số điện thoại luôn? Dạ không, em về nhà rồi 1-2 ngày sau mới xin. Xin bà Mai. Dạ đúng rồi. Nhớ lại cái lúc cái miệng nó chửi có duyên quá đó. Không chửi hai mắt nghe không đã nhìn quá. thấy Quốc Cái miệng bạn này có duyên lắm nè. Thiệt Chửi nghe luôn, đã. nãy giờ nghe đã, Nghe đã lắm không? Có Ủa duyên. sau này lấy nhau về rồi bà có chửi thường xuyên không? Dạ chửi chứ, nghe những cái sướng sướng tai. Những lúc phải chọc cho vợ chửi á, nghe nó vui. Tại vì ở nhà mà Cái thú đau đôi khi mà nó im ắng quá, nó buồn. Vậy thôi chút nữa. Ví dụ mà nghe chọc cho vợ chửi nè, với anh em mình không hợp nhau rồi, bao lâu thì hai đứa mới chính thức yêu nhau? Khoảng 3 tháng. Coi như là quyết định là 3 Quen. tháng sau là quyết định quen nhau. Dạ, Rồi đúng quen rồi. bao lâu thì mới là cưới? 3 năm. Trong 3 năm đó là có bao nhiêu sóng gió? Sóng gió thì không có nhiều anh. Em chỉ có cái em mê đá banh đồ này nọ. Chia tay người yêu cũ cũng vì đá banh. Ồ, Dạ, vậy đúng Ủa rồi. sao? Tại vì người yêu cũ mà đá trong đội tuyển nữ hả? Không có, ảnh Dạ. mê đá banh quá ảnh quên. Dạ không, tại người yêu tại cũ vì em luôn. đi đá banh cái đuổi em đi chơi em không đi. À, Bực quá chửi em nói thôi về chia tay đi. thôi chuyện Ngày cũ nấy đi bỏ đi. qua đi. Nhưng mà rồi em có bị tình trạng vậy không? Dạ không. Yêu Nói em chung là không? ảnh rút kinh nghiệm đợt 1 rồi. Cho nên bớt lại xíu. Dạ. Bây giờ tụi em cưới nhau được bao lâu rồi? Được hơn 1 năm rưỡi. Có em bé chưa? Dạ bé được 7 tháng rồi. À, Là vậy em ở bên chồng hay là ở bên em? Dạ. Thời Dạ, gian bên đầu em. tụi em ở bên vợ rồi bây giờ tụi em ở riêng ra. ở riêng đúng không? Ôi vậy hả? Lúc mà mới lấy nhau á là ở chung với bên nhà Dạ. vợ. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ là sống riêng rồi. Dạ. Thời gian ở sống chung nhà vợ được coi như lâu không? Lúc vợ em có bầu 6 tháng là tụi em dọn ra riêng. Tức là chỉ ở lúc mà từ lúc cưới cho đến lúc 6 Dạ. tháng thôi. Và trong thời gian 6 tháng đó thì có hòa hợp không? Lúc mà em sống ở bên gia đình vợ á. Thì em sống cũng bình thường, chỉ nói chung là mẹ vợ em rất là thương con cái, cho nên mọi thứ là mẹ vợ em lo hết. Mà mẹ vợ em có thương em hơn vợ không? Có nhiều cặp vợ chồng vui lắm. Mẹ vợ đứng về phe con rể. Đúng rồi. Chung là em thấy mẹ vợ em hết thương con cái lắm, mọi thứ đã lo hết rồi. Đúng rồi. Không, nhưng mà tỷ dụ gì nè, cái lúc mà em ở nhà mẹ vợ á, nhiều khi hai chồng gây lộn, phải ghét á. Dạ. Rồi em có biểu hiện ra luôn cho mẹ vợ thấy không? Hay là em phải giả bộ? Em ăn gì chưa? Có đó, em cái trường hợp có, đó. có trường hợp đó không? Thì đúng rồi, hai chồng em nói chứng là có gây nhau giận nhau ở nhà không ai biết trơn á. À. Về phòng thì mới đường ai nấy đi thôi. Có nghĩa số ăn cơm là nắm tay dung dăng dung vẻ. Dạ, Đó, đúng rồi. vừa Cái chuyện bình ăn thường. xong bước về phòng cái là Đường ai giật nấy ra đi. Có gì không? Cũng không đến mức độ đó nhưng mà nói chung là Nhưng mà anh hỏi nè, có chiến tranh lạnh không? dạ có. Em là Được thường xuyên tính. chiến tranh lạnh. Cái thời gian chiến tranh lạnh là nó dài không? Dạ dài Khoảng nhất tuần. là khoảng tuần. Cái thời điểm mà dài nhất đó là lúc mới cưới về. Em có bầu, báo với ảnh là anh ơi em có bầu. Ảnh ơi sợ. Như kỳ cha nội. Dạ không, tại có cái lý do. Giờ em mới thử tuần trước thì không có, cái tuần này thử có thì em tưởng đâu giỡn, tại vì đã thử qua rồi. Ơi cô xạo. Dạ em Là nói một xạo. chữ Ê, một thôi xạo. Rồi sao? Em giống Rồi như sao? là bị tạt giá lạnh như mặt vậy đó. Rồi, cho giận. nên là em lúc đó em giận nhưng mà em cũng nói lại. Đúng rồi, vậy chắc tôi có bầu với thằng khác. Có lẽ là ghét quá. Dạ. Dạ. Cho nên là ông này ông giận ngược lại em. Ừ. Rồi thế là hai đứa không nói chuyện với nhau luôn. Rồi Chiến chiến tranh tranh lạnh lạnh trong khoảng một một tuần. tuần. Ê, cái Rồi. chiến tranh lạnh của em là như thế nào? Không có nói chuyện với nhau nhưng mà giống như trước mặt người lớn là ngọt Nhưng mà ngào. ở chung hỏi phòng cho, để rồi. chị hỏi cho. Rồi lúc Dạ. mà còn hai đứa ở trong phòng thôi thì mạnh thằng nào thằng đó ngủ hả? Hay Dạ sao? đúng. Dạ đúng rồi, lạnh đứa mà, nào lạnh mà, lạnh mạnh lắm. đứa nào đứa đó ôm điện thoại chơi vậy đó. Rồi Thiệt có- luôn á hả? Dạ. Thấy mà em thì không sao, mà ông này Dạ có thì khều ngủ khều. em ôm cái ôm không à. Nhưng mà có khều không? Dạ không, nhưng mà sau qua thời gian á thì mình vợ mình nói thì nói, nhưng mà mình thương thì mình vẫn thương. Cho nên là em vẫn chủ động em nói trước chuyện trước. Tức là em là cái người quầy Dạ. trước, là em khều trước đó phải không? Dạ đúng rồi. Chứ chịu gì nổi ông nội. Chứ lạnh, chứ lạnh ngắt mà sao được à. Ông làm bộ lấy lý do tại vợ mình thương rồi. Chứ mà thực sự tại ông chịu không nổi chịu rồi. Lạnh là Phụ nữ tụi tôi là cả năm 2 năm cũng được, mà đàn ông là chừng 1 ngày 2 ngày là khiêu đúng không? Có Anh không biết anh? bữa Vin tâm sự với chị mới biết. Cái bà này mới giật mặt anh hoài đó. Rồi bây giờ nè, hỏi nè, cưới nhau về rồi ở chung nhà như vậy đó thì cái tật xấu của anh ấy là cái gì? Ảnh
ảnh có một cái tật là không phải là tật nữa mà giống như cái tính cả nể, cho nên đôi khi ôm đồm hết tất cả những cái thiệt thòi vô mình. Tức là đối với người ngoài hay là đối với người trong gia đình? Đối với người trong gia đình hay đối với bạn bè đồng nghiệp gì cũng vậy. Nói chung là cái tính cả nể của ảnh rất là lớn, ai nhờ gì ảnh cũng làm hết trơn á. Không. Xin số điện thoại đi. Không có biết từ chối ai hết. Nói chung là cái con gì? người không biết từ chối, nhờ cái gì là làm liền. Anh đáng nói anh nhờ kinh doanh phải không? Để giúp anh nhờ mấy chuyện nha. Rồi có một cái tính cả nể thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi còn em? Vợ em thì không có gì để em chơi hết trơn á, chỉ có cái là hay giận thôi. Giận thì không nói chuyện, mà đôi khi có những cái giận em cũng không biết lý do tại sao giận. Tức là hay giận hờn đúng không? Đối với ảnh là đôi khi em giận vô lý, nhưng mà mình phải có lý mình mới giận. Hờn vu vơ. Dạ đúng rồi. Rồi vậy giờ em muốn vợ em thay đổi chuyện đó không? Em cũng không biết có nên thay đổi hay không nữa. Tại vì vợ em nói là có lý, tại vì mỗi người có cái cảm nhận riêng. Giống như em đi đá banh thì em nói là 4 giờ em về anh về, mà đôi khi cái sân banh thì mình đá hay là cái thời gian di chuyển nữa nó không nói được, cái 5 giờ mới về là cũng giận. Rồi. Có nghĩa là bớt giận hờn vu vơ đi. Còn nếu như em không muốn chồng em hiểu là vu vơ thì em phải nói thật thẳng lý do tại sao em giận. Còn em muốn chồng thay đổi gì nè? Thì em chỉ muốn ảnh là phải học cái nghệ thuật từ chối, nghĩa là đừng có quá cả nể rồi ôm thiệt vô mình. Là em chỉ muốn như vậy thôi. Thực ra là tụi em là một cặp gọi là quá là hoàn hảo rồi. Những cái điều mà vợ em muốn em thay đổi chỉ là để tốt cho em thôi. Em đừng có bỏ cái tính cả nể đó, nhưng mà em phải biết dừng lại, chọn lọc và ở cái thời điểm nào là tốt nhất. Đó, còn vợ thì cái việc mà vợ hay giận hờn này kia nọ đó đúng không, thì nếu mà vợ đã nói như vậy rồi thì đâu phải vu vơ nữa, mà nó phải có lý do chứ. Cho nên là không biết nói gì hơn là chúc tụi em hạnh phúc. Hạnh phúc. Ok nha. Cảm ơn tụi em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An. Dầu nành đầu tiên tại Việt Nam từ năm 1992 được chiết xuất từ 100% đậu nành nguyên chất tự nhiên, cho các món ăn thơm ngon, tinh tế, yêu thương gửi trọn. Và món quà thứ hai đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm thương hiệu Tài Tài, với đặc trưng của vị béo, vị bùi từ những hạt đậu phộng hòa quyện với vị cay của snack phô mai và vị hòa lan muối thơm giòn, cùng nhiều hương vị độc đáo khác như đậu phộng sấy cà phê, đậu phộng sấy cốt dừa, chắc diêu cho từng vị ngon thơm giòn từng hạt. Đậu phộng Tài Tài giàu dinh dưỡng, tràn sức sống. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm dành cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng tại áo cưới cao cấp Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Hồng Vân. Và bây giờ mời các bạn sang phần kiểm tra hiểu ý. Quay lưng lưng lại và nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn thích tập môn thể thao nào nhất? Cặp vợ chồng của ta thích môn thể thao nào nhất? Đá cầu. Bên đây thể dục, tập gym. Cũng xem. Mời hai cô vợ nhìn nhau quánh tù xì. Chuẩn bị 1, 2, 3. Rồi xong. Mời bên này chọn đi. Đỏ. Màu đỏ. Rồi bên này màu gì? Màu vàng. Rồi tôi màu hồng đi. Rồi tôi màu xanh. Thủy. Rồi em lên đi cưng. Rồi Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Đề nghị quý vị khán giả đếm nào. Mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị đếm nào. Và khán giả trong tuần này chúng ta sẽ có một cơ hội nhận được một phần quà hết sức hấp dẫn, đó chính là 1 năm ăn đậu phộng Tài Tài. Nhưng để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Trong cặp đôi thứ nhất, ai là người cầu hôn người kia? A. Chồng, B. Vợ và C là không có ai. Câu thứ hai là có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bà? Và chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.
Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Cái này thì bắt đầu đến chuyện tội lỗi cho em. Ảnh làm nhân sự mà em không thích những người làm nhân sự. Mấy người làm nhân sự ghê lắm. Đẹp trai thì em không chấm, bởi vì em không thích trai đẹp. Nhưng mà em chấm đó là cười đểu. Quá đểu, cười đểu mà em thấy gian gian. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.